Peugeot 2008 và Toyota Cross sẽ là những cái tên tiếp theo xuất hiện ở trên GearUp, và xa xa hơn thì chúng ta sẽ có chiếc Beijing X7, một chiếc xe không còn quá mới nhưng luôn luôn thu hút mọi sự chú ý trên mọi diễn đàn. Đó là những điều đầu tiên mà chúng tôi muốn chia sẻ với anh em trước khi đến với những thông tin thú vị của tuần vừa qua. Tuần vừa rồi thì tôi nhận được rất nhiều những câu hỏi là lý do tại sao tôi lại không xuất hiện cùng với anh Ken để review chiếc Porsche 718, và lý do thì đơn giản thôi, đó là chưa chịu được nhiệt. Theo nghĩa đen thì chúng tôi thường ghi hình những video ở dưới thời tiết là vô cùng khắc nghiệt, đặc biệt là vào mùa hè. Các bạn xem video có thể thấy dịu mắt, đó là đã qua hậu kỳ, còn thực tế thì chúng tôi ghi hình ở thời tiết mà nóng tới nỗi không thể chạm vào nắp capo. Thế nên là mỗi nút like, share của các bạn giống như là một ly nước mát để tiếp sức cho chúng tôi. Vì vậy đừng quên ủng hộ chúng tôi sau mỗi video mà bạn xem. Có thể nói Covid xứng đáng được gọi là một đại dịch mang tính chất lịch sử, và người ta sẽ nói về những cái giai đoạn những năm 19, 20, 21 như một sự thay đổi rất khủng khiếp của ngành xe hơi khi mà toàn bộ những nhãn hàng chuyển sang giới thiệu xe ra mắt một cách online, và tiêu biểu là sự kiện chiếc Forester 2021 ngày hôm qua. Với mức giá bán từ 616 đến 925 triệu thì Ranger 2021 gần như là không giảm giá dù đã chuyển sang bản lắp ráp. Đây có lẽ là một tin không vui với các fan của mẫu bán tải Mỹ này. Riêng với bản Raptor thì vẫn giữ nguyên nguồn gốc nhập khẩu. Tôi không nghi ngờ chất lượng của chiếc Forester, nhưng rõ ràng là tâm lý ưa chuộng hàng nhập khẩu là một sự thật ở thị trường Việt Nam. Hiện tại Forester vẫn là ông vua bán tải ở Việt Nam với doanh số hoàn toàn áp đảo các đối thủ. Riêng 6 tháng đầu năm, Ranger có doanh số hơn 60% toàn thị trường. Với tình hình hiện tại thì tôi cho rằng đối thủ gần nhất có thể soán ngôi được chiếc Forester chính là Toyota Hilux với rất nhiều thay đổi, động cơ mạnh mẽ và nhiều công nghệ. Những đối thủ khác như là Triton hay Navara thì có lẽ sẽ cần một phiên bản thay đổi rốt ráo hơn nữa để có sức cạnh tranh với chiếc xe được gọi là vua bán tải. Giờ thì chúng ta sẽ cùng đến với một thông tin không mấy lạ lẫm, đó là chiếc VinFast Fadil vẫn là chiếc xe bán chạy nhất tại thị trường Việt Nam. Sự hấp dẫn của Fadil thì có lẽ không phải giải thích quá nhiều nữa, chúng tôi đã có một video flash review mới đăng tải gần đây, và chiến dịch giảm giá gần nhất của VinFast dành cho mẫu xe này và áp dụng riêng cho Hải Phòng sẽ tiếp tục đẩy Fadil lên đỉnh bảng xếp hạng trong một vài tháng tiếp theo. Và cái tên đáng chú ý ở đây với tôi là chiếc Hyundai Santa Fe ra mắt sau chiếc Kia Sorento. Không phải là một mẫu xe hoàn toàn mới, nhưng Santa Fe khẳng định được vị thế của mình với doanh số tháng vừa rồi là hơn 1.300 xe. Và rõ ràng là người anh em cùng tập đoàn chiếc Kia Sorento sẽ phải học tập rất nhiều, phải phấn đấu rất nhiều để có thể thực sự cạnh tranh được với Santa Fe ở đây. Những cái tên khác như là Vios, Accent, Cerato thì vẫn nằm ở trong top, và chúng ta cũng sẽ nhìn thấy sự xuất hiện trở lại của chiếc Forester dù chỉ đứng ở vị trí thứ 10. Kia Cerato cũng là một cái tên rất đáng bàn. Đây không phải là một mẫu xe quá xuất sắc về một mặt nào đó, nhưng tổng hòa nó mang lại một cái giá trị rất hợp lý. Và trong bối cảnh mà chiếc Mazda 3 có giá bán cao và chiếc Hyundai Elantra thì rất là nhạt nhòa, chắc chắn là chiếc Cerato sẽ còn tiếp tục ăn khách ở phân khúc xe hạng C. Trước kia khi nhắc tới thương hiệu Kia ở Việt Nam, người ta sẽ nghĩ tới cái tên Morning đầu tiên, còn bây giờ tôi cho rằng Kia Cerato và Kia Sedona sẽ là hai cái tên đại diện cho thương hiệu Hàn Quốc này. Rất là dễ giải thích về sự ưa chuộng của người dùng với mẫu xe này khi nó có kích thước rất rộng và giá bán dễ chịu, dễ tiếp cận cho cả người dùng dịch vụ và cả người dùng gia đình. Nó sẽ là bom tấn hơn nữa nếu Thaco chịu mang chiếc Kia Sedona 2022 về với thị trường Việt Nam thật sớm. Mẫu xe rất đẹp mắt này thậm chí còn mới gây bão bằng một phiên bản 4 chỗ cực kỳ sang trọng mới ra mắt cách đây chỉ một vài ngày. Và mẫu xe được gọi là hai limousine của Sedona sẽ nhắm thẳng vào những cái tên sang trọng như là Toyota Alphard hay Mercedes-Benz V-Class. Không khí tổng thể ngay ở phần ảnh chụp cũng đã nói lên tính chất khoang hạng nhất của mẫu MPV Hàn Quốc này. Ngoài một bộ ghế khổng lồ có khả năng ngửa ra như giường thì các bạn cũng có những cái trang bị rất là tiện nghi như khay để giày, khay để chai và cả một cái giá đỡ chân có nhiệm vụ massage nữa. Ngoài ra thì chúng ta có thể nhìn thấy phía bên trong chiếc Sedona phiên bản 2 limousine có những cái khung cửa sổ cực kỳ rộng lớn, mang lại một cảm giác thực sự được gọi là chuyên cơ mặt đất. Bên cạnh những cái tiện nghi mà chúng ta phải nhắc tới như là giá để cốc có khả năng làm mát hoặc hâm nóng, một màn hình giải trí riêng biệt phía đằng trước, và phía đằng sau thì các bạn có cả một cái thanh để treo quần áo nữa. Nhiều bạn thì sẽ nghĩ tới các ngôi sao đi diễn bằng chiếc Sedona 4 chỗ, còn tôi thì lại quan tâm đến mức giá bằng 3/4 của chiếc S-Class ở Hàn Quốc.
khá giật mình. Và cũng không nói đâu xa thì ca sĩ Minh Vương Em For You, một người bạn đã follow chúng tôi từ rất lâu, mới đây thể hiện sự quan tâm đặc biệt tới chiếc Sedona phiên bản 4 chỗ. Và biết đâu đây trong một tương lai rất gần chúng ta sẽ có dịp được review chiếc xe đẹp mắt sang trọng này cùng với anh Minh Vương. Và nếu anh Minh Vương có đang xem video này thì hãy nhớ rằng chúng ta đã có Facebook của nhau từ rất lâu rồi. Và riêng với anh Vương thì tôi luôn luôn rảnh 24/7. Kia Ceed có thể coi là hiện thân của chiếc Kia Cerato tại thị trường châu Âu với rất nhiều biến thể từ hatchback tới wagon và một phiên bản crossover được gọi là Exit. Và dù không phải là một cái tên quá quen thuộc với người Việt Nam nhưng Ceed là một cái tên quan trọng với Kia ở thị trường châu Âu khi chiếm tới 28% doanh số của nhãn hàng này từ năm 2018. Và mẫu xe này thì vừa mới có phiên bản facelift cách đây một vài ngày. Ngoài ngoại hình rất giống với chiếc Cerato nhưng trông dữ dằn hơn thì về phần nội thất, tôi tin rằng rất nhiều người Việt Nam rất thích đồng hồ tốc độ điện tử 12.3 inch. Và nó là một phiên bản châu Âu, thế nên là Kia Ceed cũng rất là được chiều chuộng với màn hình giải trí 10.25 inch. Bên cạnh đó thì các bạn sẽ có những thứ như là loa JBL rồi rất là nhiều trang bị khác. Tất nhiên là gồm gói trang bị an toàn đầy đủ, hỗ trợ giữ làn, tự động pha cốt, tự động phanh khẩn cấp. Động cơ cũng rất khác so với thị trường ở Việt Nam, nhưng tôi nghĩ đây chỉ là một thông tin xem cho vui. Vì vậy mà chúng ta hãy cùng quan tâm tới cụm đèn hậu rất đẹp mắt ở cả ba phiên bản. Riêng bản Pro Ceed GT thì tôi nhìn thấy thiết kế đặc sắc của chiếc Porsche ở đây. Chiếc Kia Cerato hatchback thì cũng đã từng xuất hiện ở Việt Nam một thời gian ngắn, nhưng dường như người Việt Nam thích những cái kiểu tạo hình sang trọng hơn là thực dụng, thế nên các mẫu hatchback dần dần sẽ biến mất. Và ngay tại thời điểm hiện tại thôi các bạn sẽ thấy rằng chiếc Toyota Yaris là chiếc xe ít gặp hơn so với Toyota Vios, và Mazda 2 hatchback cũng là một mẫu xe không phổ biến bằng Mazda 2 sedan. Với video recap lần này, chúng tôi mời anh em dành thời gian chiêm ngưỡng chiếc Kia EV6, chiếc crossover điện có thiết kế rất tương lai và có giải công suất từ 167 tới 576 mã lực. Đây cũng chính là chiếc xe mà các bạn có thể sử dụng để đi chợ nhằm mục đích bảo vệ môi trường, hoặc có thể mang đi đua với phiên bản mạnh nhất đạt được 100 km/h sau chỉ 3,5 giây. Và Kia EV6 rõ ràng sẽ nhắm tới thị trường châu Âu đầu tiên, sau đó tiến tới Bắc Mỹ. Và một chiếc xe điện công suất mạnh thì chắc chắn là không thể phù hợp với một thị trường đang phát triển như Việt Nam tại thời điểm hiện tại. Kia EV6 là lời chào tạm biệt của chúng tôi ở video recap số thứ 6. Khá trùng hợp là có 2 số 6. Hy vọng khoảng 10 phút mỗi tuần với recap sẽ luôn luôn là khoảng thời gian giá trị với anh em, và chúng tôi sẽ luôn đi theo tôn chỉ là không lãng phí thời gian của người xem bằng những thông tin chất lọc và góc nhìn mở rộng thú vị. Hẹn gặp lại các bạn vào tuần sau. Nhớ dành cho tôi thật là nhiều like để tôi có thêm dũng khí xuất hiện cùng với anh Ken ở video review xe gần nhất. Xin chào, hẹn gặp lại anh em.